Thưa quý vị, thưa các bạn, vì sao người lớn tuổi thường hay quên một sự việc nào đó vừa mới xảy ra tức thì? Điều này chắc chắn có liên quan đến chứng mất trí nhớ ở người lớn tuổi. Và trong chương trình Alo Bác sĩ ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng gặp gỡ bác sĩ chuyên khoa 2 Phan Thanh Tòng, nguyên trưởng khoa nội lão học, nguyên phó giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ và hiện tại là phó chủ tịch Hội Y học thành phố Cần Thơ, phó chủ tịch thường trực Hội Tim mạch thành phố Cần Thơ để làm rõ vấn đề này. Phụ Nguyên xin chào bác sĩ Phan Thanh Tòng ạ. Rất vui khi được trò chuyện cùng với bác sĩ Tòng trong chương trình hôm nay. Và thưa bác sĩ Tòng, chủ đề của chương trình hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau nói về việc khắc phục chứng mất trí nhớ ở người cao tuổi. Không biết là nguyên nhân của hiện tượng này là từ đâu ạ? Ở người cao tuổi thì cái chức năng của tế bào thần kinh sẽ bị suy giảm, chuyển hóa cơ bản giảm, do đó là thúc đẩy cái quá trình lão hóa của tế bào thần kinh dần tới chỗ cái rối loạn các cái phản xạ. Và các cái phản xạ này là đưa đến cái điều kiện hoạt động tâm lý của nó rất là chậm chạp, ví dụ như là suy giảm trí nhớ. Trong các tế bào có các loại tế bào ví dụ như là thần kinh có tên là Purkinje. Nó cấu trúc cơ bản của nó, cái não nó sẽ tiến thoái theo cái thời gian, và đến cái tuổi già nó sẽ xuất hiện các cái động tác kém chính xác. Thường gặp thì ở cái tuổi trên 70, tại chỗ vỏ não thì có thể thay đổi trong quá trình lão hóa trước, và kế đó thì xuất hiện cái quá trình thoái hóa ở vỏ não, teo vỏ não, và ở những vùng khác nhau với mức độ khác nhau. Lưu lượng máu qua não thì càng ngày càng giảm đi, do đó là khi mà dưới 30 ml trong phút thì sẽ thiếu máu não cục bộ, và suy giảm trí nhớ nó sẽ tiến triển tự nhiên và theo quá trình. Như vậy thì để khắc phục chứng mất trí nhớ ở người cao tuổi thì có những cái phương pháp điều trị hay là những bài luyện tập nào hay không ạ? Phát hiện và điều trị sớm các cái chứng bệnh như là xơ vữa động mạch, rồi tăng huyết áp, tiểu đường, tăng mỡ trong máu, vân vân. Đây là các cái bệnh mà góp phần thúc đẩy cái tình trạng thiếu máu não cục bộ. Chúng ta có những cái biện pháp mà tích cực để làm giảm cái mất trí nhớ hoặc là giảm trí nhớ. Thí dụ như là lao động trí não thường xuyên, lao động trí óc với những cái hình thức như là học tập, học ngoại ngữ, hay là nghiên cứu về ngôn ngữ, lịch sử, hay là cây kiểng, non bộ, nuôi cá kiểng, vân vân. Đây là những cái hình thức rất tốt để giúp cho não hoạt động thường xuyên, làm giảm cái quá trình suy giảm trí nhớ. Về rèn luyện thân thể thì thí dụ như rèn luyện thân thể là chúng ta quan trọng cho cái sức khỏe. Nhiều nghiên cứu cho thấy là thể dục thể thao làm giảm cái nguy cơ bệnh tim mạch như là tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim, rồi tai biến mạch máu não. Thì trong cái tai biến mạch máu não thì gồm có là thiếu máu não thoáng qua, thiếu máu não cục bộ, hay là nhồi máu não, xuất huyết não, vân vân. Về cái hệ tim mạch thì chúng ta là tập thể dục, rèn luyện về lao động thì chống được cái quá trình xơ vữa động mạch, rồi xơ cứng động mạch, rồi giúp cho tim hoạt động tốt hơn. Ở hệ hô hấp thì chúng ta thấy rằng giúp cho thông khí ở phổi tốt hơn, giảm cái ứ động đàm nhớt ở phổi. Hệ xương khớp thì giảm cái quá trình quỵ xương, tăng được cái quá trình tạo xương, nên là giảm phần nào tiến trình của loãng xương, giảm được cái quá trình thoái hóa khớp. Thì cũng như ở tiêu hóa thì chúng ta thấy rằng giúp cho tiêu hóa tốt hơn. Ở hệ thần kinh thì chúng ta giúp cho giảm stress, rồi tăng oxy lên não, rồi giảm được quá trình lão hóa ở não. Đối với sức khỏe người cao tuổi, khi tập thể dục đó thì hoặc là chơi thể thao, chúng ta cần lưu ý cái nhịp tim tăng cao trên 110 lần trong 1 phút. Nếu mà tăng cao quá thì chúng ta nên nghỉ ngơi, không nên tập quá sức. Mọi người phải luyện cho mình một quá trình theo thói quen. Như mỗi buổi sáng chúng ta thức dậy thì đánh răng, rửa mặt, tập thể dục, và chúng ta lập một lộ trình hàng ngày như thế thì chúng ta sẽ bớt cái quên đi. Dân xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ Tòng về việc khắc phục chứng mất trí nhớ ở người cao tuổi. Xin cảm ơn bác sĩ. Thưa quý vị, đây sẽ là những thông tin bổ ích giúp cho người cao tuổi phần nào khắc phục được chứng mất trí nhớ của mình. Và đến đây thì chương trình Alo Bác sĩ xin được tạm dừng. Mọi ý kiến đóng góp xin quý vị gửi về email của chương trình alobacsi.ct@gmail.com.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình ngày mai. Xin kính chào tạm biệt.